Chào cô bác anh chị em và các bạn. Hôm nay mình Quyên chia sẻ thêm một loại bánh ngon dễ làm, đó là bánh bông lan nho. Thơm thiệt là thơm luôn, không cần máy. Bánh xốp ngon nè. Làm bánh này vừa nhanh vừa dễ. Bánh ngon như tiệm. Mình Quyên để nguyên liệu ở đây cô bác anh chị em và các bạn mình chuẩn bị, và cũng có thể tìm thấy thành phần nguyên liệu bên dưới video trong phần mô tả. Đây là yaourt hay là sữa chua không đường, nho khô, trứng gà, bột mì đa dụng. Ở Úc là plain flour, ở Mỹ là all purpose flour, ở Đức là số 405, ở Pháp là 45 và ở Việt Nam là bột mì số 11, đường, muối với lại bơ vani hoặc là đường vani đều được. Đây là bột nổi, baking powder. Ngoài ra mình có thể thêm vỏ chanh mài cho nó thơm, không có thì có thể bỏ qua cũng được. Trước khi làm bánh mình phải để tất cả cái này ở nhiệt độ phòng trong vòng 1 tiếng cho hết lạnh. Bánh này làm nhanh lắm. Trước tiên anh chị em và các bạn làm nóng lò 180 độ C, tức là 356 độ F, lửa trên lửa dưới, 2 lửa luôn cùng lúc. Mình có một cái khuôn hình chữ nhật, chiều dài 20 cm, chiều ngang 11 cm. Mình lấy xíu bơ, sau đó thoa khuôn, xong mình cho xíu bột mì, lắc cái khuôn cho nó áo một lớp bột, có chút xíu nữa mình dễ lấy bánh ra. Còn bao nhiêu thì anh chị em và các bạn đổ ra nha. Mình vừa cân vừa làm cho lẹ. Cho nho, do là nó khô nó sẽ cứng, mình thử là mình sẽ ngâm trong nước nóng ấm hoặc là ngâm trong sữa ấm đều được. Tùy theo anh chị em và các bạn thích ăn nhiều hay ít. Mình lấy 80g. Chế ngập nước ấm. Nếu không có bơ thì mình có thể cho dầu ăn cũng được, nhưng mà bánh này cho bơ nó mới thơm. 80g. Đây là bơ không có muối. Sau đó mình sẽ làm cho tan chảy ra. Mình cho 2 trứng gà ra đây, 2 trứng lớn. Nếu ăn được nhiều đường thì anh chị em và các bạn cho nhiều. Mình khuyên cho khoảng 80g đường, tức là 6 muỗng canh, 1 nhúm muối nhỏ, 1 gói đường vani 8g, và không cần máy đánh trứng, mình chỉ cần đánh cho tan đường một chiều thôi. Mình càng đánh lâu, càng đánh bông lên đó thì nó càng khử được cái mùi tanh trứng và bánh nó càng xốp. Sau khi bơ tan, cái mình dầm ra, chứ mình đừng có để tan quá là nó bị nóng á, thì bánh nó sẽ khó nở. Cho bơ, 130g yaourt. Mình trộn đều. Rồi mài cái vỏ chanh nè, chỉ màu một lớp mỏng bên trên thôi. Mình mua chanh sạch, mài bên trên thôi, đừng có mài xuống dưới nó bị đắng. Mình lấy 150g bột mì hoặc là 1 cup, chung với 1 muỗng cà phê bột nổi, khoảng 5g. Trộn đều lại. Rồi lấy một cái rây vô. Vừa rây vừa trộn cho nó không có bị ốc trâu. Và trộn một chiều.
Nho lúc này cũng mềm. Mình đổ qua cái rây, lấy một muỗng canh bột mì, chị em và các bạn trộn vô. Mình làm như vậy để chút nho nó không có bị chìm. Rồi cho nho vào luôn. Sau đó mình trộn đều nè. Lò bây giờ cũng nóng rồi, mình cho ra khuôn. Mình Khuyên chia sẻ cách làm bánh này cho cô Jenny. Cô yêu cầu mình Khuyên hơi lâu. Sau đó mình can cho nó bằng ra, chút xíu nó sẽ nổi lên ở đây cao lên, thành thử ra mình can cho hai bên nó đầy. Và nhớ là cái nho này mình phải ấn xuống, để không thôi chút nó dễ bị cháy đó. Rồi mình cho vô cái khay, cho vô giữa lò, tức là tầng thứ 2 tính từ trên xuống và tầng thứ 3 tính từ dưới lên. 180 độ C, 356 độ F trong vòng 30 cho đến 40 phút tùy theo nhiệt bên trong của mỗi lò. Lò này mình để là 35 phút. Và bánh nở cao, thơm quá chừng luôn á. Mình sẽ để ngang qua và chờ nguội. Nếu mà cho nhiều đường hơn á thì cái bánh nó sẽ lên màu đậm hơn. Khi nhà có tiệc, cô bác anh chị em và các bạn có thể làm bánh này tặng cho người thân, họ hàng cũng được nữa. Và nếu thích đường bột thì mình cho lên, tức là icing sugar. Giờ chuẩn bị cắt nữa con. Giờ mình rắc đường bột lên. Bánh này mình sẽ để cho nguội mới cắt được. Wow, bánh xốp ngon nè. Ngon chưa? Thơm thiệt là thơm luôn cô bác anh chị em và các bạn mình ơi. Làm bánh này vừa nhanh vừa dễ. Ngon như tiệm. Chắc chắn là ai cũng sẽ mê. Bánh bây giờ nó còn nóng quá, mình chờ nguội sẽ thấy bánh nó xốp nhiều hơn nữa. Không thể chờ lâu được bởi vì kia có 2-3 người đợi. Mình kiên cắt luôn khi bánh còn nóng. Nấu một bình trà và có những lát bánh ngon cùng nhâm nhi với gia đình. Mình Khuyên mến chúc cô bác anh chị em và các bạn cùng ăn ngon. Xin chào tạm biệt. Hẹn gặp lại ở video kỳ tới.